Xin kính chào quý vị và các bạn đã quay trở lại với kênh video của cửa hàng chuyên cần.com. Hôm nay sẵn mình giữa một số mẫu máy cá cọ để test cho khách xem và chốt á, mình sẽ quay một cái video chung những con máy cá cọ này luôn ha. Rồi trong cái mấy con cá cọ này thì nó có thằng Maru 26. Cái con này thì cái mẫu chuông liền ha. Mẫu cá cọ Robin 4 thì con này nó cộng 1.5 HP. Mẫu máy ba lô chuông lớn. Bên đây là mẫu cá cọ Echo 231 kiểu ba lô luôn. Rồi đây là một con Maru chuông đời Maru 320. Bên đây là cái con Mitsubishi tên là 261. Rồi cái mẫu bên đây cũng là mẫu Echo ba lô, nhưng mà khách yêu cầu mình tháp lại cái cần liền cho nó đó, gắn lại cần liền nên mình đã lắp lại cái cần liền luôn cho nó. Còn nguyên bản đó là cái mẫu kiểu ba lô giống như bên này, cho nó tháo từ bình máy ba lô xuống nên là cái bình xăng nó rất là lớn, nó chứa được nhiều xăng hơn là những cái bình xăng bình thường. Rồi riêng mẫu Maru này thì tuần rồi mình có về một con hàng nó nhiều quá, có nhiều kiểu lắm. 260 từ cái kiểu đầu tròn tới kiểu đầu vuông, 260 rồi 300 320 đều đủ hết đó. Cái đống Maru đó thì mình giao nó khoảng được gần khoảng phần nửa, gần con nằm trong này ha. Đây là những cái con đầu tròn mình vừa phân loại đó. Còn bên đây là đầu vuông máy lớn từ 26 300 320 đủ hết đó. Thì thường là mình sẽ không vệ sinh trước nhiều, mỗi con mình vệ sinh một mẫu để test cho khách xem mà. Còn các cọ Echo thì nó có từ 231 tới 24 trợ lực, nó vẫn còn nằm ở trong cái đống ở trong này. Giờ kho ngoài sau nên mọi người ngoài cái mẫu mà trong cái clip này có quan tâm thêm mẫu nào khác thì cứ liên hệ qua số điện thoại của mình là 0976 450089. Số đó mình vẫn dùng Zalo luôn. Còn số thứ hai là 0902 759924. Đây là mẫu Maru đồ tròn. Tắt đi. Còn Robin này thì nó còn những cái mẫu Robin cần liền khoảng 1.1 HP, Robin 425 427. Echo này thì nó vẫn còn những cái mẫu ba lô khác như là Echo 260. Đây có trợ lực chính của bên đây. Echo 260 thường cũng có. Còn Mitsu thì mình sẽ còn hàng là Mitsu tên là 23, tên là 26 và 33. Rồi, đây là con Maruyama. Những con cá cọ chiến rồi vô Robin nhựa G3K rồi 4K vẫn còn hàng nhé mọi người. Anh em nào quan tâm thì cứ liên hệ qua số điện thoại cho mình. Số mình hay dùng nhất là số điện thoại Viettel 0976 450089. Rồi bây giờ mình sẽ giật nổ thử từng con cho mọi người nghe cái tiếng máy của nó nha. Đầu con là Maru tâm liền Maru 26. Giá của con Maru 26 chuông liền này nó là 1.8 triệu nha anh em. Mọi người lưu ý là cái phần giá và chi tiết mình sẽ để dưới phần ghi chú của video ha. Mọi người quan tâm thì bấm sổ xuống cho mình. Rồi tiếp theo là cái con Robin 4 thì mẫu ba lô chuông lớn ha. Rồi máy nhẹ nổ, guarantee điều tiếng hết. Rồi tiếp theo là cái mẫu cá cọ Echo 231 ba lô. Rồi mình quên nhắc lại là cái con Robin mẫu chuông lớn ba lô này mình đang bán với giá là 2.7 triệu. Tiếp theo là cái con Echo 231 mẫu ba lô, giá 1.4 triệu cả bộ.
Rồi tiếp theo là cái con Maruyama 320 đầu vuông. Cái này nó chiều nên nó hơi tối nha, nhưng mà không cảm. Rồi tắt trở lại. Rồi giá con Maruyama đầu vuông này từ cái mẫu 30 tới 32 là giá sẽ dao động từ 2,5 triệu tới 2,7 triệu tùy mẫu ha. Rồi tiếp theo là con Mitsu tên là 26, màu này thì mình cũng đã giới thiệu qua nhiều clip rồi. Đây là 261, mẫu này nó sẽ giá của nó là 2,3 triệu mọi người. Tắt trở lại. Do máy này là mình rửa mình test nhanh cho khách xem á, nên công tắc đâu nó vẫn chưa gắn đầy đủ ha. Khi mà giao hàng thì những bộ phận này mình sẽ lắp đầy đủ lại cho nó hết. Cũng như là mấy cái tay lái này, mọi người muốn gắn tay lái bầu hay tay lái ghi đông kiểu nào cũng được hết, những cái này phần phụ bên ngoài thôi. Rồi tiếp theo là cái con Echo 260 mẫu ba lô mà mình gắn lại cần liền cho nó. Đời này có trợ lực luôn. Rồi, giá của con Echo 260 cần liền mà đời của trượt này sẽ là 2 triệu ha anh em. Rồi, ngoài những cái model mà mình vừa giới thiệu sơ qua trên clip á, thì nếu cần thêm cái model nào khác thì cứ liên hệ qua mình qua số điện thoại là 0976 450089, số 2 là 0902 759924, hoặc là mọi người có thể tham khảo thêm trên website www cửa hàng chưa cần.com nữa. Trên đó mình cũng đăng một số mẫu sẵn trong đó, mặc dù là nó không có đủ hết. Rồi mình xin tạm dừng video tại đây. Cảm ơn mọi người đã quan tâm và theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại trong những video clip tiếp theo ạ.